Chào các độc giả One Piece. Sau đây là One Piece 1125. Phụ thuyết minh từ One Piece Discovery. Tên chương: Cái chết là gì? Tiêu đề là câu nói của Vegapunk trong chương 1123. Trang bìa: Chuyến du hành của đứa trẻ tộc Oni Yamato, chương 13. Yamato đến lâu đài Oden đang được xây dựng lại và được cho biết là ông trùm thợ mộc Minatomo đã mất tích. Trang 1. Chương bắt đầu ở đảo Egghead. Hải quân đang nói về Seraphim. Chúng đang được nạp năng lượng trước khi được đưa đến tàu của hải quân. Lucy và Kaku cũng đang lên tàu. Một trong những điệp viên Cypher Paul hỏi cả hai về Stacy. Điệp viên Cypher Paul: Stacy-san đâu thưa ngài? Lucy: Ta giết ả rồi. Lucy không biểu lộ cảm xúc gì khi nói câu đó. Kaku im lặng và cúi mặt, dường như cố che cảm xúc. Kizaru và Stacy đều không xuất hiện trong chương này. Trang 2. Chuyển cảnh sang chỗ Saturn. Saturn nói chuyện với 9 phó đô đốc. Saturn: Chúng ta đã có mọi thứ trong nhiệm vụ yêu cầu, nhà máy năng lượng, York và Punk Records. Nhưng chúng ta cũng phải chịu đựng thất bại lớn. Các phó đô đốc: Chúng tôi xin lỗi vì đã không hoàn thành nhiệm vụ. Xin hạ lệnh cho phép chúng tôi đến Elbaf ngay lập tức để bắt mụ Rome. Trang 3. Saturn: Elbaf ư? Điều đó là không cần thiết lúc này. Thất bại lớn nhất mà chúng ta đã mắc phải là để cho thông điệp của Vegapunk được phát sóng trên toàn thế giới. Saturn đang nhớ lại những gì đã xảy ra ở Mary Yois 200 năm trước. Saturn là người đã ra lệnh cho một nhóm các nhà khoa học từ thời đó tiến hành tiêu hủy robot khổng lồ Emeth. Nhưng thay vì làm vậy, các nhà khoa học đã chọn giấu nó đi để nghiên cứu robot trong bí mật. Trang 4. Doberman: Thánh Saturn, với tư cách là một người lính của chính phủ, tôi muốn hỏi câu hỏi này. Nếu hành động của chúng ta được coi là thất bại, vậy thì điều đó có nghĩa là những gì Vegapunk đã nói trong thông điệp của mình là sự thật phải không ạ? Không nói một lời, Saturn thổi bay đầu Doberman bằng sức mạnh của mình, giống như khi ông ta làm trong chương 1094, khiến các phó đô đốc còn lại kinh ngạc. Guillotine: Phó đô đốc Doberman. Trang 5. Hải quân: Gọi đội y tế ngay cho phó đô đốc. Chuyển sang Labo Phase, York nhận thấy máy tạo mây đang tự hoạt động. Ta cố gắng ngăn chặn việc đó, nhưng đã quá muộn. Trang 6. Punk Records. Phần trên của quả trứng khổng lồ tách khỏi đảo Egghead rồi bay đi nhờ những đám mây. York cầm súng phóng lựu bắn về hướng những đám mây, nhưng vô dụng. York: Chết tiệt, chúng đã lấy mất Punk Records rồi. Trang 7. Chuyển sang Mary Joyce. Cuộc khủng hoảng do thiếu lương thực đang diễn ra ở khắp mọi nơi và Thiên Long Nhân đang hoảng loạn. Trang 8. Trong lâu đài Panja, Phi Garland Garling mặc một bộ vest thanh lịch đang đi đến phòng quyền lực. Garling bước vào và ngồi vào một trong những chiếc ghế. Sau đó ông ta nói chuyện với ngũ lão tinh khác, như thể cùng vai phải vế với họ. Garling: Tôi ở đây vì vừa nhận được một mệnh lệnh. Nerjuro: Warkuri: Giọng điệu của ngươi là sao vậy Garling? Coi chừng cái miệng ngươi đấy. Trang 9. Garling: Từ thời điểm này trở đi, Vegapunk York sẽ được đặt dưới sự chỉ huy trực tiếp của tôi, và tôi sẽ đảm nhận vị trí chiến thần của khoa học và quốc phòng. Các ngũ lão tinh khác sửng sốt khi biết điều này có nghĩa là gì. Mars: Không thể nào. Một bảng giới thiệu xuất hiện ở chỗ Garling. Ngũ lão tinh: Thánh Phi Garland Garling, chiến thần của khoa học và quốc phòng. Garling: Mọi chuyện sẽ trở nên hỗn loạn từ đây. Thế giới sẽ rơi vào tình trạng hỗn loạn mà trước giờ chưa từng có. Hãy cùng nhau biến thế giới trở thành một nơi tốt đẹp hơn. Những đồng nghiệp của tôi. Garling sử dụng chữ kanji của từ tinh, tức sao. Trang 10. Quay lại đảo Egghead. Saturn ngã xuống sàn và hét lên trước mặt các phó đô đốc khiến họ sốc. Ngọn lửa đen và tia sét bùng phát từ cơ thể Saturn. Saturn: Phó đô đốc Red King: Saturn nghĩ thầm: Không thể nào. Imusama. Trang 11. Cơ thể của Saturn già đi nhanh chóng và nhăn nheo như xác ướp. Các phó đô đốc bị sốc và họ không biết phải làm gì. Sau đó Saturn nghe thấy giọng nói của Imu trong đầu mình. Saturn: Imusama. Imu: Saturn, tại sao ngươi lại để Troy Boy trốn thoát? Saturn: Xin hãy tha cho tôi. Sức mạnh của hắn quá khó đoán, vượt quá khả năng hiểu biết của tôi. Trang 12. Sau đó là một vụ nổ lớn gồm lửa đen và tia chớp. Sau khi ngọn lửa tắt, chỉ còn lại bộ xương của Saturn trên sàn. Các phó đô đốc chỉ biết câm lặng và há hốc mồm. Trang 13. Chuyển sang Punk Records. Hiện nó đang bay trên bầu trời cách xa đảo Egghead. Shaka, Edison, Pythagoras và Atlas vẫn còn sống và họ đang nói về York và Punk Records. Pythagoras: Bộ não này có thể được truy cập từ bất kỳ đâu thông qua sóng não. Vì vậy, York cũng có thể truy cập thông tin của bộ não này. Edison: Tôi biết, nhưng như này còn hơn để nó rơi vào tay ả đúng chứ? Chúng ta sẽ lo việc này cho đến khi nhân loại tìm ra cách sử dụng bộ não này một cách tối ưu nhất. Shaka: Vì York đã bắn chúng ta đã không thể mang theo phòng thí nghiệm. Pythagoras: Và giờ thì chúng ta cũng chẳng thể phát minh thêm được gì do thiếu ngân sách và nguyên vật liệu. Edison: Đây là lúc dùng quyền trợ giúp gọi cho bạn bè. Trang 14. Bên trong Eggdome có một hành lang dài với nhiều bộ phận thay thế cho các bản sao của Vegapunks, bao gồm cơ thể, đầu, cánh tay. Vegapunk tạo ra một cơ thể mới bằng các bộ phận thay thế đó, kết hợp đầu của Edison, cơ thể và chân của Shaka, cánh tay trái của Atlas và cánh tay phải của Pythagoras. Cả 4 người đều nói chuyện trong cùng một cơ thể, nhưng Stella Vegapunk gốc không xuất hiện trong chương này. Edison: Xong,
Mấy người thấy sao? Atlas, Dị vãi, ha ha ha. Shaka, Cậu ghen tị với cơ thể có tỷ lệ bình thường của tôi đấy hả? Edison. Đương nhiên là không. Atlas, Chúng ta hãy vứt bỏ tất cả các phần Yorkie. Edison. Haha, ý hay đấy, nhìn ngứa cả mắt. Sau đó Edison gọi cho bạn mình, chính là Haradas ở Weatheria. Edison. Xin chào Weatheria, Vegapunk đây. Haradas, cái gì thế này? Ông muốn gì hả? Và không phải ông đã ngủ rồi sao? Trang 15, chuyển sang Kamabaka. Koala đang tóm tắt bài phát biểu của Vegapunk cho mọi người. Tất cả quân cách mạng đang ngồi họp và lắng nghe Koala nói. Trang 16, Betty. Vậy là thế giới của chúng ta sẽ chìm xuống đại dương. Sabo, Việc lũ thiên long nhân chọn sống trên đỉnh Red Line, nơi cao nhất thế giới ra là do vậy. Ivankov. Và đó là lý do tại sao chính phủ thế giới ra lệnh cho các nô lệ xây dựng những cây cầu khổng lồ tại Tequila Wolf, Vodka Wolf, Rum Wolf và Bourbon Wolf từ tận 700 năm trước. Karasu, Đúng vậy, tất cả đều có mục đích. Morley. Tôi không thể tin được. Chương kết thúc với cảnh Dragon đứng trên bãi biển và tự nói chuyện với chính mình. Dragon, Vegapunk, không có gì đảm bảo rằng những người tin vào lời cuối cùng của ông sẽ chỉ nghĩ đến mục đích hòa bình. Chúng ta phải nhanh chóng làm cho xong việc này, hoặc cuộc chiến giữa những người dân để tranh nhau một nơi an toàn cho mạng sống sẽ sớm xảy ra. hết chương, tuần sau vẫn có chương mới. Cảm ơn các bạn. Nhớ like video và bấm đăng ký kênh để mình có thêm nhiều động lực nhé.